Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với channel của Nguyễn Văn Tĩnh. Thì ngày hôm nay là ngày 15 tháng 10 năm 2025 thì chính phủ ra một cái nghị định rằng là năm 2026 là cái tăng GDP đầu người lên 10% là từ 4.500 đến 4.400 đến 4.500 trên một đầu người, trên một đô la, đúng không ạ? Thì chúng ta điểm qua nhanh một vài thông tin của chính phủ và thị trường chứng khoán ngày hôm nay. Thì như các bạn thấy là chính phủ đặt mục tiêu GDP năm 2026 thì tăng 10% và dự kiến mục tiêu tăng trưởng GDP năm 2026 đạt 10% trên đầu người là đạt 5.400 đến 5.500 đô, đúng không ạ? Và cái tăng trưởng GDP tháng 9 này đạt 7,85% so với cùng kỳ. Thì cả năm là ước đạt 8%, đạt cái mục tiêu của Trung ương Quốc hội cao nhất khu vực và thuộc nhóm đầu tư trên thế giới. Có 32 trên 34 địa phương khác tăng trưởng của năm 2025 từ 8% trở lên. Trong đó thì có 13 đến trên 14 địa phương tăng từ 10% trở lên. Thì chúng ta điểm qua một vài những cái tin mà liên quan đến thị trường ngày hôm nay. Chúng ta xem đây. Thị trường VN Index ngày hôm nay đầu phiên tăng là 1.773 điểm. Rồi cuối phiên chốt cửa là 1.757 điểm. Thì có một cái phiên ngày hôm nay thì có một cái sự điều chỉnh nhỏ của khối ngoại bán dòng, đúng không ạ? Chúng ta xem khối ngoại bán dòng. Chúng ta xem khối ngoại bán dòng. Bán dòng cực kỳ đây chúng ta xem đây. Khối ngoại này bán dòng. Bán 1.908 tỷ. FPT này bán là 420 tỷ. Giảm 3,03%. Nhưng ngược lại thì lại STP TPP thì lại mua nhiều 204 tỷ, đúng không? Tăng 2,60%. SHB cũng vậy, 202 tỷ. Thì hầu như ngày nào thì dạo này thị trường ngày nào cũng vậy, cũng có một cái những cái mã trần như này, như GEC này, HDH này, hôm nào cũng có mã trần và hôm nào thị trường cũng có sự điều chỉnh, nhưng mà vẫn có mã trần. Điểm thì hôm qua thì có tăng nhưng mà vẫn có những cái mã mà nó giảm điểm đến 2-3%, đúng không? Thì trong cái thời điểm này thì một ngày một phiên giao dịch thì cũng khá là căng. Cho ta xem sàn HOSE ngày hôm nay trên 20.000 tỷ, đúng không? 20 tỷ, ngày hôm qua trên khoảng độ 25.000 tỷ, hôm nay 20.000 tỷ. Thì chúng ta thấy là thị trường cái dòng tiền vào rất là mạnh, thế nhưng mà không phải là cái mã nào nó cũng tăng, tùy từng mã. Nhưng mà chúng ta xem cuối cùng thì hôm nay bất động sản vẫn tăng nhiều hơn, đúng không? Có KDH này, GEC này, Trang Trần này, 1, 2, 3, 1, 2, có 2 mã Trang Trần này, đúng không? Tài chính ngân hàng thì các nhóm ngân hàng thì hôm nay xanh nhiều nhưng mà không trần mấy. Có SHB thì tăng 1,1%, VPBank 3,69% tăng nhiều nhất, đúng không? Thì chúng ta thấy là thị trường ngày hôm nay có chút điều chỉnh nhẹ về mức rằng là 1.757 điểm, đúng không ạ? VN30 thì 2009 thì do một vài những cái tác động. Chúng ta xem cái dữ liệu GDP của Việt Nam, đúng không ạ? Ngày hôm nay đây chúng ta xem cái GDP thực của chúng ta, cái cung M2 này, tổng phương tiện thanh toán trên 20M, đúng không? Gần 20M đấy. Đó. Cái tổng huy động vốn cũng thế. Trong nền kinh tế này chúng ta xem. Đấy. Trên 16M này. Và chúng ta xem thử xem cái nợ công của chính phủ ấy. Chỉ số nợ công. Chúng ta xem nợ nước ngoài 382 tỷ, giảm hơn so với cùng kỳ năm ngoái, đúng không ạ? Nợ trong nước cũng vậy. Thì chúng ta thấy rằng là dần dần nợ của chúng ta so với nước ngoài sẽ giảm đi, và cái
chính phủ hỗ trợ bơm tiền ra nền kinh tế để thúc đẩy nền kinh tế tăng cái GDP lên, thì cho thấy rằng là cái tương lai của, cộng với rằng là đề xuất thị trường Việt Nam chúng ta từ thị trường cận biên lên thị trường mới nổi, và chính phủ hỗ trợ bơm tiền và tăng đề xuất lên là năm 2026 là GDP đạt 10%, thì cho thấy rằng là cái thị trường của chúng ta có rất nhiều những cái triển vọng để tăng, đúng không? Rất nhiều. Chúng ta thấy rằng từ đầu năm giờ, từ hết những cái chương trình hỗ trợ bơm tiền 30.000 tỷ từ chính phủ từ đầu năm giờ, và những cái như ví dụ như là phép giảm lãi suất đấy, thị trường của chúng ta rất là tăng. Trong khi đó thì thị trường Mỹ có một những kể cả Bitcoin thế, hay là blockchain, crypto cũng có giảm điểm, nhưng mà chúng ta chỉ có một chút điều chỉnh nhẹ ở những cái điểm này, rồi chúng ta bắt đầu phục hồi dần, đúng không ạ? Cái điều này cũng thế, chúng ta phục hồi dần. Và chúng ta xem cái thị trường của quốc tế, thì ngày hôm nay thì đây, S&P 500 cũng 6,54%. Thị trường Nhật cũng vậy, tăng 2,57%, mặc dù có chút điều chỉnh mạnh của ngày hôm kia, của hôm thứ hai và hôm thứ ba. Chúng ta cùng xem S&P 500. Đây, chúng ta xem cái biểu đồ của Nhật Bản này. Chúng ta chuyển về cái biểu đồ hình nến, chúng ta xem sẽ rõ ràng hơn. Rồi là thị trường đây, chúng ta xem thị trường ngày hôm kia, ngày hôm qua đây, giảm điểm rất mạnh. Đấy. Có những mốc xuống 4.500, 4.651, nhưng nay lên 4.800, đúng không? Chúng ta thấy là thị trường của Nhật Bản này là một trong những cái thị trường nó có những cái giao dịch lớn, và nó có tác động ảnh hưởng đến thị trường của thế giới và Việt Nam. Chúng ta xem nó điều chỉnh ở cái mức này thì rất là mạnh. Đây, hôm tuần trước này, điều chỉnh khá là mạnh rồi nó lại phục hồi lên, thì cho rằng thấy rằng là khi mà phép giảm lãi suất ấy, phép giảm lãi suất thì những cái tiêu cực tác động đến thị trường của Việt Nam chúng ta thì nó cũng khá là ít so với những các cái thị trường của nước ngoài như Nhật Bản, hay là chính là chỉ cái thị trường Mỹ như vậy, đúng không? Thì chúng ta điểm qua một vài những cái nguyên nhân, những cái tác động và những cái mục tiêu của thị trường Việt Nam của chúng ta từ quý 3 này cho đến đầu năm sau. Thì chắc chắn là đầu năm sau thì sẽ là tầm tháng 3 vào quý 1, thị trường ta được xác định là chính thức là vào cái thị trường mới nổi của FTSE, thì chắc chắn là thị trường chúng ta sẽ tăng, đúng không ạ? Và nói thị trường cũng như là vàng, hiện nay thì chúng ta thấy là vàng cũng tăng rất là sốt, đúng không? Vàng thì cái nguyên nhân là cái trái phiếu chính phủ Mỹ tiền Mỹ nó bị lạm phát, ai cũng muốn bán hết ra để tích trữ vàng, cho nên là vàng, tất cả từ những cái tổ chức lớn, từ các ngân hàng trung ương, họ đều bán cái trái phiếu chính phủ Mỹ để mua vàng để tích trữ, vì vàng nó có một cái giá trị thực, đúng không ạ? Đấy, chúng ta cùng xem vàng ngày hôm nay. Chúng ta xem vàng ngày hôm nay lên bao nhiêu rồi. Tôi đang dùng cái ứng dụng Slim Buy trên thị trường nói giá vàng ngày hôm nay, để nói chia sẻ cho các bạn rằng là thị trường của chúng ta nó đang phục hồi. Đây, ngày nay có vàng miếng là 149, vàng nhẫn
149,3 cũng vậy, nhưng mà bán ra thì có cao hơn đúng không? 152. Còn thì giá vàng thế giới chúng ta xem giá vàng thế giới vất các bạn xem vất theo đà cái tăng trưởng rất là mạnh. Đó. Vàng miếng SJC tăng 74,1%, tăng rất là mạnh. Vàng miếng SJC này, cổ phiếu thì cũng tăng, đúng không? Thì chúng ta thấy cho rằng là ở cái thời điểm hiện tại đầu tư vàng và cổ phiếu là một trong những cái khoản đầu tư nó có lợi nhuận. Tôi không nói về về dài hạn nữa, dài hạn chắc chắn rồi, nhưng mà về trung hạn từ 6 tháng cho đến 8 tháng thì chắc chắn là chúng ta sẽ có một khoản lợi nhuận, đúng không ạ? Thế nhưng mà chúng ta cũng phải hiểu rằng là khi mà chúng ta vào ờ, một cái một cái thời điểm ở đó trong thị trường thì chúng ta cũng phải cân nhắc, chúng ta không nên đu đỉnh. Khi đu đỉnh thì một khi mà nó điều chỉnh thì chúng ta có tỷ lệ nhuận nó thấp hơn, đúng không? Rồi thì hôm nay điểm nhanh cho các bạn một vài thông tin như thế. Thì cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của tôi. Các bạn thấy hay thì các bạn hãy like và bình luận, và các bạn đăng ký kênh cho tôi để ủng hộ cho tôi nhé. Và hãy nhớ bấm chuông để các bạn có thể nhận video sớm nhất như tôi nhé. Cảm ơn tất cả các bạn.